Xin chào tất cả các bạn và chào mừng các bạn đã đến với Savory Days. Đây là video đầu tiên ở trong chuỗi video Back to Basics của Savory Days để giới thiệu về các kỹ năng cơ bản hay là các món tráng miệng và món bánh đơn giản cho các bạn mới học làm bánh. Và ở trong video đầu tiên này thì mình sẽ giới thiệu với các bạn một kỹ thuật cơ bản nhưng rất quan trọng mà hầu như ai muốn làm bánh ngon cũng cần phải biết. Và đó chính là kỹ thuật đánh bông lòng trắng trứng cùng với cách trộn lòng trắng trứng đánh bông với các nguyên liệu khác. Có thể là ở trong một số video khác của Savory Days bạn đã thấy mình đánh bông lòng trắng trứng rồi, nhưng ở trong video này thì mình sẽ làm chậm từng bước và kèm theo giải thích cụ thể ở mỗi bước là chúng ta nên làm gì và không nên làm gì để trứng bông được tốt và nhanh nhất. Và một điểm quan trọng khác là thay vì dùng máy đánh trứng như mọi khi thì mình sẽ đánh bông lòng trắng trứng bằng tay, đồng thời chia sẻ với các bạn các kỹ thuật cũng như là các mẹo để đánh trứng bằng tay làm sao cho nhanh và hiệu quả nhất. Và chúng ta sẽ bắt đầu ngay bây giờ nhé. Để đánh bông lòng trắng trứng thì bước đầu tiên chúng ta cần làm đó là tách lòng đỏ và lòng trắng trứng riêng. Có rất nhiều cách để tách lòng đỏ và lòng trắng trứng. Chẳng hạn như chúng ta có thể dùng 2 chiếc vỏ trứng, hoặc là để trứng ở trên tay cho lòng trắng trứng tự chảy qua các kẽ ngón tay như thế này. Có một mẹo nho nhỏ dành cho bước này đó là trứng lạnh thì bao giờ cũng dễ tách lòng hơn là trứng không lạnh. Bởi vậy nên để tách lòng được dễ nhất thì chúng ta nên tách trứng ngay sau khi mà lấy trứng từ tủ lạnh ra, thay vì để cho trứng nguội về nhiệt độ phòng rồi mới tách. Và nếu như chúng ta cần dùng nhiều hơn một lòng trắng thì tốt nhất là chúng ta sẽ tách riêng từng quả một, và sau đó thì chúng ta đổ riêng lòng đỏ vào một bát và lòng trắng vào một bát khác. Như vậy thì nếu chẳng may như có một quả bị hỏng hay là chúng ta làm vỡ trong khi tách lòng chẳng hạn, thì cái phần hỏng đó nó cũng sẽ không làm ảnh hưởng tới các phân trứng còn lại. Sau khi đã tách xong lòng đỏ trứng và lòng trắng trứng thì chúng ta sẽ bắt đầu đánh bông phần lòng trắng nhé. Đây là 3 lòng trắng trứng và trước hết là mình sẽ cho vào đây một nhúm muối nhỏ, bởi vì muối được cho là có tác dụng giúp cho lòng trắng trứng sẽ bông tốt và ổn định hơn. Động tác đánh trứng cơ bản của chúng ta là chúng ta cầm phới và đánh ngang từ trái qua phải rồi từ phải qua trái thay vì quấy vòng tròn. Bởi vì mục đích của việc đánh trứng là chúng ta cần tạo điều kiện cho không khí lọt vào bên trong trứng, giúp cho trứng bông lên. Cho nên là khi mà đánh ngang thì chúng ta sẽ giúp cho lòng trắng trứng bắn lên cao hơn và không khí bởi vậy sẽ lọt vào dễ dàng hơn, thay vì là chúng ta đánh theo hình vòng tròn. Nếu như chúng ta đánh đúng theo kỹ thuật này thì thật ra không cần phải sử dụng quá nhiều lực hay là đánh rất là mạnh tay thì trứng của chúng ta vẫn có thể bông được. Khi lòng trắng trứng đã có rất nhiều bảo khí lớn như trong hình thì chúng ta sẽ cho thêm cream of tartar vào. Cream of tartar là một loại chất ổn định giúp cho lòng trắng trứng bông được xốp và tốt hơn, và quan trọng nhất là giúp cho lòng trắng trứng của chúng ta sẽ không rơi vào tình trạng bị đánh quá đà. Khi đó thì trứng sẽ bắt đầu mất đi dần độ bóng và các bọt khí ở trong trứng sẽ bị vỡ nhiều. Thông thường để cho một lòng trắng trứng thì lượng cream of tartar cần dùng là khoảng 1/8 thìa cà phê hay là 1/8 teaspoon. Tiếp tục đánh thì chúng ta sẽ thấy là bọt khí ở trong trứng càng lúc càng trở nên bông mịn. Tới khi mà bọt khí ở trong trứng nhỏ li ti và bông xốp như bọt xà phòng thì chúng ta sẽ cho lần lượt từng phần đường vào. Ở đây chúng ta nên cho đường thành nhiều phần và chúng ta đánh cho từng phần đường hòa quyện hết rồi mới cho thêm phần tiếp theo. Như vậy thì sẽ giúp cho đường hòa quyện ở trong trứng và giúp cho trứng bông tốt hơn. Đường là một thành phần rất quan trọng đối với các trứng đánh bông. Nếu như chúng ta cho quá ít đường hay là không có đường thì trứng sẽ rất khó để đạt được đến trạng thái bông cứng hay là bóng dẻo, mà thường trứng sẽ dễ bị ở dạng lồng phồng, bọt khí rất là to và dễ vỡ. Thông thường để đánh bông lòng trắng trứng thì lượng đường mà chúng ta cần sử dụng là bằng khoảng từ 1/2 đến 2/3 trọng lượng của lòng trắng. Ví dụ như nếu lòng trắng trứng của chúng ta nặng 30g thì lượng đường mà chúng ta cần dùng sẽ dao động trong khoảng từ 15 đến 20g. Càng cho nhiều đường thì lòng trắng sẽ càng dẻo và càng cứng hơn, và ngược lại càng ít đường thì lòng trắng sẽ càng kém bóng dẻo và dễ bị khô xác, dễ bị hỏng hơn. Bởi vậy nên là nếu như bạn không ăn đường ngọt nhiều thì chúng ta có thể giảm đường đi một chút nhưng không được giảm quá nhiều. Chẳng hạn như nếu lượng đường mà nằm ở dưới mức bằng 1/3 so với trọng lượng của lòng trắng trứng thì như vậy là quá ít và có thể sẽ ảnh hưởng đến độ bông của lòng trắng trứng. Sau khi đã cho hết đường thì chúng ta sẽ tiếp tục đánh đều với cùng một kỹ thuật là đánh ngang từ trái sang phải tới khi trứng bông đạt được như ý muốn. Để lòng trắng trứng bông tốt thì có một lưu ý rất quan trọng, đó là lòng trắng trứng que đánh và âu đánh không được dính chất béo như là dầu, bơ, mỡ hay là lòng đỏ trứng. Một điều quan trọng khác là nếu như bạn không dùng máy đánh mà đánh trứng bằng tay giống như mình đánh ở trong video này thì chúng ta nên chọn loại phới
có cấu tạo giống như loại phới mình dùng ở trong hình. Thật ra thì mình cũng mới biết đến loại phới này gần đây và mình đã rất là ngạc nhiên khi mà dùng loại phới này để đánh bông lòng trắng trứng hay đánh bông kem tươi. Có lẽ là bởi vì cấu tạo dạng xoắn ốc nên là loại phới này giúp tạo bọt và giúp cho trứng bông lên nhanh hơn khá nhiều so với các phới lồng. Nếu như đánh đúng kỹ thuật thì sau khoảng 3 phút rưỡi đến 4 phút trứng của chúng ta sẽ đạt được ở trạng thái bông mềm. Lúc này chúng ta thấy là trứng đã tăng thể tích nhiều hơn rất nhiều so với ban đầu và trứng tương đối là bóng. Khi mà đánh thì chúng ta thấy rõ là có vân hiện ở trên mặt âu. Nếu như chúng ta thử nhấc que đánh lên thì ta sẽ thấy là trứng có kéo theo que. Tuy nhiên thì cái phần chóp trứng kéo theo que đánh này nó oặt xuống khá là nhanh và nó không giữ được độ đứng. Giai đoạn này được gọi là giai đoạn bung mềm của trứng và mặc dù ở giai đoạn này trứng đã bung rồi, tuy nhiên nếu như chúng ta dùng trứng ở ngay giai đoạn này thì khả năng mà trứng bị hỏng khi mà trộn vào cùng với các hỗn hợp khác khá là cao. Bởi vậy nên trong hầu hết các công thức thì thường là sẽ yêu cầu chúng ta phải đánh trứng quá lên một chút tới giai đoạn trứng được bông cứng. Sau giai đoạn bông mềm thì chúng ta có thể giảm bớt lực đánh trứng và càng đánh thì chúng ta sẽ thấy là trứng càng bông tốt hơn, cũng như là trở nên bóng hơn, dẻo hơn và đánh thì cảm thấy nặng tay hơn. Cứ sau mỗi khoảng 30 giây thì chúng ta có thể nhấc phới lên để kiểm tra tình trạng trứng một lần. Tới khi chúng ta nhấc lên mà thấy chóp kéo theo có thể đứng được tương đối thẳng, đầu chóp hơi cong hoặc là đầu chóp đi ngoặt xuống nhưng mà bản thân chóp thì vẫn thẳng đứng thì trứng khi đó đã là đạt đến trạng thái bông cứng. Và trạng thái bông cứng này là trạng thái mà hầu hết tất cả các công thức bánh đều yêu cầu. Trứng bông cứng thì thường sẽ bóng và dẻo và khi ta xúc thử bằng phới thì thấy là có thể múc được trứng lên khá dễ dàng. Ở trong hình là một hỗn hợp lòng đỏ trứng với bột dầu sữa mà mình đã chuẩn bị sẵn. Kiểu hỗn hợp như thế này thì các bạn có thể gặp ở trong rất nhiều các công thức bánh gato khác nhau. Và yêu cầu thông thường là chúng ta sẽ trộn lòng trắng vào cùng với cả hỗn hợp. Cách trộn chung về cơ bản sẽ giống nhau và gồm có 3 bước như sau. Trước hết chúng ta sẽ lấy một phần lòng trắng cho vào âu lòng đỏ và khuấy đều nhẹ nhàng. Mục đích của bước này là để làm cho hỗn hợp lòng đỏ bất đặc, đồng thời bông hơn và nhẹ hơn nhờ các bọt khí ở trong lòng trắng trứng. Nếu như chúng ta bỏ qua bước này mà cứ thế trộn lòng trắng trứng vào thì việc trộn có thể sẽ rất khó bởi vì là hỗn hợp lòng đỏ quá đặc. Và hậu quả của việc này có thể là chúng ta sẽ làm vỡ rất nhiều bọt khí ở trong lòng trắng trứng. Tiếp theo chúng ta sẽ lấy một phần lòng trắng đánh bông và trộn bằng phới dẹt theo kỹ thuật giống như trong hình. Kỹ thuật này tiếng Anh thì được gọi là kỹ thuật fold và nó khác với kỹ thuật mix là kỹ thuật quấy vòng tròn. Chúng ta luôn cắm sâu phới xuống dưới rồi hất ngược lên để cho lòng đỏ ở dưới phủ lên trên lòng trắng và hai nguyên liệu hòa quyện giống như trong hình. Bởi vì bọt khí ở trong lòng trắng trứng đánh bông chính là yếu tố giúp cho món bánh của chúng ta có thể nở được. Cho nên mục đích của chúng ta là làm sao phải giữ được càng nhiều bọt khí ở trong lòng trắng trứng đánh bông càng tốt. Hay nói cách khác là chúng ta không được lặp xẹp lòng trắng trứng khi trộn vào cùng với các hỗn hợp lòng đỏ. Chính bởi vậy nên là ở bước này chúng ta cần phải làm nhẹ tay và tránh làm vỡ nhiều bọt khí ở trong lòng trắng trứng. Về kỹ thuật trộn bột bằng phới dẹt theo kiểu fold này thì có khá nhiều cách trộn hơi khác nhau một chút, tuy nhiên nguyên tắc cơ bản nhất là chúng ta luôn luôn phải hất từ dưới lên thay vì quấy theo vòng tròn. Nếu như chúng ta trộn đúng thì sau khi trộn xong hỗn hợp sẽ rất là bông, mịn, không bị loãng và không có bọt khí lớn. Và với một hỗn hợp này thì gần như đảm bảo chắc chắn là bánh của chúng ta sẽ nở được ở trong lò. Như vậy vừa rồi là các bí quyết đánh bông lòng trắng trứng của mình. Hy vọng là các chia sẻ này sẽ có ích cho các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo của Savory Days.